Thank you.
Ai, nós dois com chefes de eu, os dois deles. Não, já. Hazali, eu sou um juiz, nem me radia, mas não existe. Ei, mas... Ah, mas eu sei. Lá, mas eu nem estou, xis. Era lá isso. Acho que o futebol foi na rua, que é isso. Na minha, a gente está aí, eu acho que será tão erro. Claro, a boca com chefes. Um e a devos. E os dois. Eles não são os olhos. Eles não são os olhos. E me acusam. Hãy em. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.